Hello everybody. Once again, welcome to my presentation. I am Nguyễn Minh Trí, a teacher of English working in Hồ Chí Minh City. Let's continue with Fran Plus 7, Unit 3, The Past, Lesson number 4, Vocabulary and Listening. Một lần nữa, xin gửi lời chào đến toàn thể quý thầy cô, quý phụ huynh cùng với các học sinh đã theo dõi cái đơn vị bài giảng điện tử. Ngày hôm nay, chúng ta đến với giáo trình tiếng Anh 7 Fran Plus Unit 3, đơn vị bài học số 3, The Past là quá khứ, với bài học số 4 đó là Vocabulary and Listening. Chúng ta sẽ học về từ vựng cùng với rèn luyện kỹ năng nghe. And the name of our lesson today is Vocabulary and Listening, Common Verbs. The objective is very clear. I can describe a journey. After this lesson, you can describe a journey of yourself. Đơn vị bài học ngày hôm nay của chúng ta có tên đó là Vocabulary and Listening, đó là kỹ năng từ vựng và kỹ năng nghe. Chúng ta sẽ học về những common verbs, những động từ thông thường. Với cái mục tiêu sau bài học này, các em học sinh có thể sử dụng cái từ vựng, cái kiến thức đã học để miêu tả về một cái chuyến đi, describe a journey, một cái chuyến hành trình mà các em đã trải qua. Chúng ta sẽ sử dụng cái quá khứ để chúng ta nói về việc đó. And please open your student book page 38. Chúng ta mở sách ra trang số 38 nhé. Before we get started, I have a warm-up activity for all of you. Please pay attention to the screen. Trước khi chúng ta bắt đầu, chúng ta sẽ có một cái hoạt động chúng ta khởi động trước khi vào nội dung bài chính nhé. Look at the screen. There's a question for you. Think you're a time traveler. Where in the past time do you want to go and why? Tưởng tượng chúng ta là một time traveler, một nhà du hành thời gian. You can go back and forth in the timeline. You can go to the past. You go to the future. But this time I'm asking you about the past time. Where in the past time do you want to go? Nếu như chúng ta được di chuyển về quá khứ, chúng ta sẽ đi đâu? And why? Lý do tại sao mà chúng ta muốn đi đến nơi đó? Just think, you know, this time you're a time traveler. You can go anywhere you want. Mình là nhà du hành thời gian mà, mình có thể đi bất cứ nơi nào mình thích. Okay, just think. I give you 1.5 minutes to think about it. And raise your hand to tell me, okay? After you finish, raise your hand to tell me your result, the location you want to go. In the past time, don't forget. Okay. Okay, some of you may have your answer, the destination of your own. And now I'm giving you a suggestion of mine. This is a suggested answer for you. Thầy sẽ cho chúng ta một cái đáp án gợi ý từ thầy. If I am a time traveler, I want to go to Vietnam in the 1800s. At that time, the imperial city of Huế was the capital of Vietnam. I would also love to pay a visit to Nguyễn Dynasty. Nếu như thầy là nhà du hành thời gian, thầy rất là muốn đến Việt Nam vào giai đoạn thập niên 1800. Tại vì cái thời điểm đó thì kinh thành Huế là thủ đô của Việt Nam chúng ta. Và thầy cũng rất là muốn xem triều đình nhà Nguyễn, những cái hình ảnh, những cái nét văn hóa của triều đình nhà Nguyễn. You know, I'm a big fan of Huế. I love the culture, the scenery and the people. Thầy là fan của cái nền văn hóa của xứ Huế. So, if I'm a time traveler, I really want to go to Vietnam in the past and visit Imperial City of Huế. Okay, so where do you want to travel? Raise your hand and tell me now. Let's move. It's time for the new vocabulary. Chúng ta đến lúc học từ vựng mới. I want you to pay attention to the screen and repeat after me. Chúng ta nhìn vào màn hình và sau đó sẽ đọc theo thầy, lặp lại theo thầy nhé. The first word, time traveler. Repeat please, time traveler. Time traveler. The definition here, someone who can move between different times in the past or the future. Là một người nào đó mà có thể đi giữa những cái khung thời gian, những cái dòng thời gian khác nhau ở trong quá khứ hoặc là tương lai, in the past or the future. Look at the picture here, you may guess the meaning. Rõ ràng đây chính là
nhà du hành thời gian. This is a time traveler, everybody. Đây chính là nhà du hành thời gian. You can move to the past, you can go to the future. Now the second word, pyramid. Pyramid. You stress at the first syllable. Chúng ta nhấn ở âm tiết đầu tiên nhé. Pyramid. It is a large building with a square or triangular base and sloping sides that meet in the point at the top. This is the definition of pyramid. Đây là một công trình lớn, một công trình rất là lớn với cái đế sẽ có hình square, hình vuông hoặc là hình tam giác, triangular base, and sloping side, những cái cạnh nghiêng dần, dốc dần, mà những cái cạnh này khi ở đỉnh, những cái cạnh này sẽ gặp lại nhau at a point, tại một điểm nằm ở trên đỉnh của cái công trình đó. Look at the picture. This is the photos of a pyramid. Đây chính là hình ảnh của một cái pyramid. I think you can already know the meaning. Chúng ta có thể biết được nghĩa của nó rồi ha. Pyramid chính là kim tự tháp. You see, they met at a point at the top. Có cái đế hình tam giác hoặc là hình vuông và ở đỉnh là một cái điểm nhọn ngay ở đỉnh nhé. The third word, unfriendly. Repeat please, unfriendly. Unfriendly. We stress at the second syllable. Chúng ta nhấn ở âm tiết thứ hai. This is an adjective, not noun. Đây là hai từ đầu tiên là danh từ, nhưng từ thứ ba lại là tính từ. This is adjective. When to describe a person. A person who is unfriendly, it means he or she is not kind or pleasant to someone. Có nghĩa là không có hiền lành, không có tử tế với một người nào đó. Just look at the picture, you will understand more about this word. Look at the girl on the right. I'm sorry, the girl on the left. She's very friendly. She's always smile. She welcome you with a big heart. Hãy nhìn vào cái bạn nữ ở bên trái. Bạn luôn tươi cười. Bạn rất là thân thiện, hòa nhã với mọi người. But the boy on the right is not the same. Cái bạn nam ở bên phải thì không giống vậy. Look at him. He's fierce. He's violent. Bạn nhìn bạn rất là dữ. He tends to use violence to solve everything. Có xu hướng dùng bạo lực để giải quyết vấn đề. You can say that he is unfriendly. Bạn này không có thân thiện, unfriendly. Okay. This is an adjective to describe a character of a person. Dùng để miêu tả tính cách của một người. Or an animal, hoặc là động vật. Number 4, journey. Repeat please, journey. Journey. We stress at the first syllable, journey. This is an act of traveling from one place to another, especially when they are far apart. Đây là cái việc di chuyển từ nơi này sang nơi khác. One place to another, nơi này sang nơi khác. Especially, đặc biệt là khi những cái nơi đó ở rất xa nhau, when they're far apart. Yes, when you go on a journey, you have to prepare many things. For example, your luggage, your belongings. Chúng ta phải chuẩn bị những cái đồ khi chúng ta đi cái journey này. Đây chính là chuyến hành trình, đây là chuyến đi. Thường sẽ dùng để di chuyển những cái khoảng cách dài. Okay, this is journey. So everybody, we finished learning the new vocabulary. Chúng ta đã hoàn thành cái việc học từ mới. I give you 2 minutes and try to memorize all of them. Try to memorize the new words. It's very useful for you. Nó rất là hữu dụng cho chúng ta. Cố gắng nhớ những cái từ vựng mới này nhé. Okay, your 2 minutes begins now. It's time for exercise 1. Read Chase time travel diary. Choose the correct verbs, then listen and check. Chúng ta hãy đọc cái nhật ký du hành thời gian của Chase. We have time travel diary là cái nhật ký du hành thời gian của cái bạn Chase này. Choose the correct verbs. Chúng ta sẽ chọn những cái động từ chính xác. Remember the verbs only. Chúng ta sẽ chọn những động từ chính xác. Then listen and check. Sau đó chúng ta lắng nghe, kiểm tra lại. The name of the passage is My Time Travels. The travels in plural form. It means that the author had traveled a lot into the past. And let's see what people he met and what events happened in the past. Rồi, cái người mà đã viết ra cái bài này du hành thời gian rất là nhiều. Và chúng ta hãy xem những cái người và những cái sự kiện mà người này đã gặp, đã trải qua là gì nhé.
Before we do the exercise 1, I will introduce the 8 pictures here and translate the meaning for you so you can guess by using the meaning. Chúng ta có thể làm cái bước đoán bằng cách là nhìn những cái động từ. Thầy sẽ giới thiệu các tấm hình và những cái đoạn ở đây cho chúng ta để chúng ta hiểu thêm về nó nhé. In picture A, we see a boy holding his book in his hand. It may be his homework. I stayed or I met a boy and helped or visited him with his homework. Tôi đã ở hay là tôi gặp một cậu bé và giúp đỡ hay là đi thăm cậu ta với cái bài tập về nhà của cậu ta. Chúng ta có thể đoán dựa vào cái ngữ nghĩa. In picture B, there's many boys and girls. Maybe in school. This may be a picture of a school or a town. Let's check. I explore, I came my town. Tôi khám phá hay là tôi đi cái thị trấn của tôi và tôi đã tặng hay là tôi đã thấy được cái ngôi trường của tôi. Now it's time for picture C. We saw this in the vocabulary section. Chúng ta đã thấy cái phần này ở trong cái vocabulary rồi, lúc chúng ta học từ vựng rồi. What is this? You have good memory. It's a pyramid. Chính xác, đây chính là kim tự tháp. It's a pyramid. So the person standing next to it must be Pharaoh. You know Pharaoh, the king of Egypt. Vị vua của Ai Cập chính là Pharaoh. So the person here must be Pharaoh and his famous pyramid. I traveled or I saw to Egypt and visited or met the pyramids. Tôi đã du lịch, tôi đã đi đến hay là tôi thấy cái Ai Cập này và tôi đã thăm hay tôi đã gặp những cái kim tự tháp. You can guess the verbs by using my translation. Chúng ta có thể đoán được cái động từ bằng cách là sử dụng cái phần dịch của thầy, chúng ta có thể hiểu được thêm. Picture D, this must be a scene of a football match. Đây chính là cái cảnh về một trận đấu bóng đá. You see the striker here is cheering. He looks very happy. And the goalkeeper here, the goal has been scored. Rồi, bàn thắng đã bị ghi rồi. I met or stayed for 3 hours. Tôi gặp hay là đã ở 3 tiếng đồng hồ ở Brazil and gave or watched a football match. Tôi đã tặng hay là tôi đã xem một trận bóng đá. Chúng ta có thể suy nghĩ. Picture A, there's a couple having intimate time with each other. There's a couple. Chúng ta có một cặp đôi. They are holding, they are hugging each other. Họ đang ôm nhau. And watching the fireworks. Đang xem pháo hoa. Họ trông rất là thân mật. They may be lovers. Có lẽ là họ là người yêu. I went or saw to the year 1990s and I found or ate my grandparents. Tôi đi đến hay là tôi đã thấy cái năm 1990 và tôi đã tìm thấy hay tôi đã ăn ông bà của mình. You can tell the answer by look at the meaning. Now F, this is a picture of a T-Rex. Đây là một cái hình của một con T-Rex, con khủng long bạo chúa. The dinosaurs met or look unfriendly. Những con khủng long này nhìn hay là trông có vẻ không thân thiện. So I saw or I took a photo. Tôi làm gì đó tôi có thể thấy hay tôi chụp một tấm hình. And came or felt home quickly. Và đi về nhà hay là cảm thấy ngôi nhà nhanh chóng. Picture G, the girl here, she should be Jade. Chắc là Jade đây. She's having a tea time, right? This is the teapot on the table. So she's having tea time. I can guess that. And the person sitting next to her is a very famous person. She looks so royal and noble. Nhìn cái nhân vật này rất là sang trọng, rất là quyền quý. So it should be the queen. Let's check it out. I had or got lunch with Queen Victoria. Đây chính là nữ hoàng Victoria. Cái người đây, nhân vật đây chính là nữ hoàng Victoria. Tôi đã dùng bữa trưa với nữ hoàng Victoria. So I had or I got lunch. You can answer for yourself. In London and I met or gave her a photo. Và tôi đã gặp hay là đã đưa cho bà một bức hình. You can use yes, met or gave already. Picture H. This is a space travel. Đây là một cái chuyến du hành ra ngoài vũ trụ luôn. Space travel. Using the spacecraft, dùng tàu vũ trụ đi ra ngoài. I felt or had sick on the journey. Tôi cảm thấy bệnh, tôi cảm thấy không khỏe trong chuyến đi. To the moon, lên mặt trăng. So I visited or left after an hour.
tôi đi thăm hay là tôi rời đi sau 1 giờ đồng hồ. So, we finished the translation. What is your answer? I give you 2 minutes for this, and then we'll check the answer by hearing, listening to the audio. Bằng cái cách chúng ta lắng nghe cái phần audio này, chúng ta sẽ kiểm tra lại cái bài đọc, cái đáp án của chúng ta đúng hay không nhé. Your 2 minutes begins now. Now it's checking time. Picture A. Let's listen to the audio. Pay attention, everyone. The audio will be played soon. A. I met a boy and helped him with his homework. I met a boy. Tôi đã gặp một cậu bé and helped him with his homework. Và đã giúp cậu ấy làm bài tập. Now picture B. B. I explored my town and saw my school. B. I explored my town and saw my school. Tôi đã khám phá cái thị trấn của mình. Lý do chúng ta không thể dùng came ở đây vì came thì phải đi với giấy từ to. Came must go with the preposition to here. Đến đi đến nơi nào đó. No preposition to. Came cannot be played here. It's incorrect. So as a result, the answer must be explored. Tôi đã khám phá thị trấn của mình và đã thấy được ngôi trường của mình. Picture C. C. I traveled to Egypt and visited the pyramids. I traveled to Egypt. Tôi du lịch đến Egypt, đến Ai Cập, and visited đã viếng thăm những cái kim tự tháp. Để visited the pyramids. Okay. Why we cannot use met? Chúng ta tại sao không dùng met ở đây? Because when you use meet or match, you mean you are meeting somebody. Chúng ta đang gặp ai đó. Ở đây pyramid là đồ vật. We cannot meet an object. Chúng ta không thể gặp một cái object, một cái đồ vật được. Phải đi với người. We cannot choose met here. Picture D. D. I stayed for 3 hours in Brazil and watched a football match. Về ngữ nghĩa, tôi đã ở I stayed for 3 hours. Tôi đã ở 3 tiếng đồng hồ in Brazil and watched a football match. Và đã xem một cái trận bóng đá. Picture E now. So by the meaning, we can know that this couple here is the writer's grandparents. Cái cặp đôi đây chính là ông bà của cái người du hành thời gian, of the time traveler. So, what happened between them? Điều gì đã xảy ra? E. I went to the year 1990 and I found my grandparents. I went to the year 1990. Tôi đã đi đến năm 1990 and I found, đã tìm thấy được ông bà của mình. I found my grandparents. Now it's time for picture F. F. The dinosaurs looked unfriendly, so I took a photo and came home quickly. The dinosaurs look unfriendly. Những con khủng long này trông có vẻ không thân thiện lắm. So I took a photo. Chúng ta có cái cụm từ là take a photo, là chụp hình, chụp ảnh này đó, nhớ nhé. Took a photo in past tense, dùng quá khứ đơn. Took a photo and came home quickly. Tôi đã chụp một tấm hình và đi về nhà nhanh chóng. If I stay here longer, I'll be eaten alive. Nếu mà ở lâu nó sẽ bị ăn thịt, cho nên thôi đi về nhà thôi. It's time for home. Now picture G. G. I had lunch with Queen Victoria in London, and I gave her a photo. Tôi đã ăn trưa. I had lunch.
Tôi đã ăn trưa với nữ hoàng Victoria ở London và tôi đã tặng cho bà một bức hình. I gave her a photo. Tôi đã tặng cho bà một bức hình. Picture H. H. I felt sick on the journey to the moon, so I left after an hour. Tôi cảm thấy muốn bệnh. Tôi cảm thấy mệt trong cái chuyến đi đến mặt trăng. Vậy nên tôi rời đi sau 1 giờ đồng hồ. So I left after an hour. We finished exercise 1. I want you to correct your answer in your student book. Thầy muốn chúng ta kiểm tra lại ha, và chúng ta chỉnh sửa những cái câu trả lời nếu như mà nó chưa có đúng vào trong cái sách học sinh của mình. Now, that is the end of exercise 1. Let's move to exercise 2. Today we're learning regular and irregular verbs. They are the verbs used in past tense and I'm giving you a brief introduction of those verbs. Hôm nay chúng ta sẽ học về động từ quy tắc và bất quy tắc dùng ở những cái thì quá khứ, và thầy sẽ giới thiệu ngắn gọn cho chúng ta xem về hai cái động từ này nó khác nhau như thế nào. First of all, please look at the regular verbs. Chúng ta nhìn vào cái cột động từ quy tắc. They're on the left of your screen and with the green column, cái cột màu xanh. The past form end with ed at the end of the verb. Very easy. Ở cái dạng động từ này, chúng ta dùng dạng quá khứ của nó với cách thức chúng ta đưa thêm ed vào cái đằng sau của động từ. Look at the verb played here. Both past form are played. We add ed at the end of the play. Danced at the end of the verb in past form, ed. Look at the end of past form, ed. Look, ed. You can see that. Very easy to transform. But the irregular verbs are a little different. Với những cái động từ bất quy tắc thì nó khác một chút xíu. The past forms have lots of different endings. Cái động từ cái dạng quá khứ của nó có rất là nhiều cái cách kết thúc khác nhau. There is a variety of transformation to these verbs. Có một cái sự chuyển đổi rất là đa dạng của những cái động từ này. For example, you can look at the verb run here. When in past form, they are not with ed at the end like regular verbs, but they're transformed into ran and run. Động từ run ở đây khi dùng dạng quá khứ nó sẽ là ran và sau này sẽ được chuyển về run lại. And in read, you can look at the verb read. Với động từ read này, the past form are the same. They are written the same as the present form, but they are pronounced differently. Chúng nó sẽ được đọc khác. Viết thì như nhau nhưng đọc khác nha. Remember, the past form are pronounced read. Read here and read here in the past. And finally, the verb see here. You do not add ed either. Chúng ta cũng không thêm ed vào. But the past form are saw and seen. You remember here? Saw and seen. Dạng quá khứ của nó sẽ là saw và seen. As you can see, the past form have lots of different endings. And how can you tell them apart? Làm sao để phân biệt? You can use the help of the dictionary to look them up. Chúng ta có thể sử dụng cái từ điển để giúp chúng ta tra cứu lại những cái từ này. Don't hesitate to use the dictionary because these are very difficult to tell apart. So, good luck. Use your dictionary to help you. Exercise 2. Find the past form of these verbs in the diary. Which verbs are irregular? Listen and check. I want you to take a look at the exercise 1 Chase time travel diaries again. You can see that all the verbs in the exercise 1 are listed here on the screen. Chúng ta có thể thấy rằng tất cả những cái động từ ở trong bài tập số 1 đều đã được liệt kê hết ở đây rất là đầy đủ. Và nhiệm vụ của chúng ta, our mission in exercise 2 is find the past form of these verbs. Is to find the past form of these verbs. Chúng ta phải tìm được cái dạng thức quá khứ của các động từ này. Which verbs are irregular? Listen and check. Trong số các động từ này, từ nào là bất quy tắc? Normally, you can tell the verb regular or irregular by looking at the dictionary, but to save time for you, I already listed the regular verbs to the left of the screen and irregular verb to the right of the screen. This will save a lot of time for you. Bình thường thì chúng ta dò từ điển là sẽ biết ngay một cái động từ là quy tắc hay là bất quy tắc. Nhưng mà trong trường hợp này để tiết kiệm thời gian chúng ta, thầy đã liệt kê ra quy tắc ở bên tay trái của màn hình. Đây là những động từ quy tắc và những động từ bất quy tắc sẽ ở bên tay phải của màn hình của chúng ta. So all you need to do now is to look up the past form of the irregular verbs here in the dictionary.
Cái việc chúng ta cần làm bây giờ đó là chúng ta dò những cái dạng thức quá khứ của những cái động từ bất quy tắc này ở trong từ điển, sẽ dễ dàng hơn cho chúng ta. And with the regular verbs, the past form is very easy. You just need to add ed at the end of the verb. Với những cái động từ quy tắc thì cái past form, dạng thức quá khứ rất là đơn giản, chúng ta đưa thêm ed vào là xong. In case there's already a letter e, trong trường hợp đã có sẵn cái ký tự e rồi, you just need to add d at the end. Trong cái trường hợp là đã có sẵn cái ký tự e ở đây, chúng ta chỉ thêm d vào đằng sau là xong. You don't need to add ed anymore when there's already a letter e. Just add d. I give you 2 minutes for this activity, and then we'll play the audio and check. Thầy sẽ cho chúng ta 2 phút, sau đó chúng ta sẽ nghe cái đoạn audio và chúng ta sẽ kiểm tra nhé. Now it's time for the audio. Unit 3, Vocabulary and Listening. Exercise 2. Come, came. Eat, ate. Explore, explored. Feel, felt. Find, found. Get, got. Give, gave. Go, went. Have, had. Help, helped. Leave, left. Look, looked. Meet, met. See, saw. Stay, stayed. Take, took. Travel, travelled. Visit, visited. Watch, watched. It's time for exercise 3, pronunciation, regular past simple verbs. Chúng ta đến với bài tập số 3. Bài tập này chúng ta sẽ tập về kỹ năng phát âm với những cái động từ quá khứ quy tắc, regular past simple verb with ed, những the verb end with ed in past form, những động từ kết thúc bằng đuôi ed ở cái dạng quá khứ. Listen and repeat the verbs. Chúng ta sẽ lắng nghe và chúng ta phát âm lại những cái từ này. I want you to pay attention to the screen. We're going to listen to the audio. Here we go. Unit 3, Vocabulary and Listening. Exercise 3. Helped, stayed, visited. Unit 3, Vocabulary and Listening. Exercise 3. Helped, stayed, visited. Chúng ta vừa lắng nghe xong cái pronunciation, cái cách phát âm của ba cái động từ này. Do you realize that there's a difference between the three verbs here in pronunciation? Chúng ta có nhận ra là có cái sự khác biệt giữa cách phát âm của ba cái từ này. I'll pronounce again so you can have a better listening. Helped. Ở cái cuối âm này chúng ta có âm t. Cái phụ âm đây là một cái phụ âm vô thanh. Helped. Okay. And stayed. Stayed. In this time, trong trường hợp này chúng ta sẽ kết thúc bằng d. Stayed. And
Visited. Ở trường hợp này cái chữ it được phát cái âm it được phát âm ra rất là rõ ràng. Chúng ta có thể lắng nghe và chúng ta xem thử. Visited. Visited. Trong trường hợp này cái âm it được lắng nghe ha, được phát âm ra rất là rõ ràng. Một lần nữa nha. Helped. Ở đây cái âm cuối chúng ta là một phụ âm vô thanh. Helped. Đối với chữ stay ở đây chúng ta sẽ phát âm cái âm ed là âm d. Đây là trường hợp phổ biến nhất. Stayed. Stayed. Và cuối cùng âm it được đọc ra rất là rõ ràng. Visited. Âm it nói với cái phụ âm của đằng trước chữ t. Visited. Đây chính là 3 cái cách thức phát âm của những cái động từ kết thúc bằng đuôi ed. Chúng ta sẽ nghe lại cái audio một lần nữa nhé. Unit 3. Vocabulary and Listening. Exercise 3. Helped. Stayed. Visited. Exercise 4. Listen to 8 more verbs and add them to the table in exercise 3. Practice saying them. How many more verbs will you hear? 8 more verbs. Excellent. Chúng ta sẽ nghe thêm 8 cái động từ nữa. Và sau đó chúng ta sẽ đưa những cái động từ này vào cái cột phát âm ở giống với cái bài tập số 3. Practice saying them. Sau đó chúng ta sẽ tập nói cái bài này. Tập phát âm những cái động từ này. Okay. Now let's listen to the audio. Unit 3. Vocabulary and Listening. Exercise 4. Talked. Explored. Started. Travelled. Watched. Looked. Wanted. Listened. That's the end of the audio. The 8 more verbs here. And now let's listen again to list them into the correct table. Chúng ta sẽ nghe lại một lần nữa để chúng ta đưa những cái cách thức phát âm này, những cái động từ này về đúng với cái cột phát âm của những cái động từ này ở dạng quá khứ nhé. Let's begin. Unit 3. Vocabulary and Listening. Exercise 4. Talked. Explored. Started. Travelled. Watched. Looked. Wanted. Listened. That is how you pronounce these words. Đó là cái cách thức chúng ta sẽ phát âm những cái động từ này. I will repeat again. Helped. Talked. Watched. Looked. Stayed. Explored. Traveled. Listened. Visited. Started. Wanted. Now I want you to take note in your student book and practice pronunciation these verbs. That is the end of exercise 4. Exercise 5. Listen to Jay's time travel diary. Put picture A to H in the correct order. We already know the story behind every picture and it's time to arrange them in the correct order. Chúng ta lắng nghe một lần nữa cái câu chuyện du hành thời gian của Jay. Sau đó chúng ta sẽ đưa những cái tấm hình từ A cho tới H, đưa những cái câu chuyện về đúng cái thứ tự xảy ra của nó. Chúng ta đã biết những cái câu chuyện đằng sau từng bức hình và đến lúc chúng ta sẽ đưa về cho đúng thứ tự.
Before we go to the listening, let's find the keywords of every story. Chúng ta sẽ tìm cái từ khóa quan trọng nhất. Keywords are the most important word in every story, and when you listen to that word, you can know what is the story about. Chúng ta nghe được những từ khóa này, chúng ta sẽ biết được là mình đang ở câu chuyện nào. First of all, I met a boy and helped him with his homework. What is the keyword, should you think? What keyword should be? I think it's a boy and homework. Yeah, từ khóa đầu tiên. Chúng ta có hai từ khóa cho cái bức hình A là a boy and homework. And picture B, I explore my town and saw my school. Yeah, I saw my school and my town. The keyword should be town and school. Đó, từ khóa của chúng ta lên là thị trấn và cái ngôi trường học. Picture C, I traveled to Egypt. I traveled to Egypt and visited the pyramids. It's too clear, right? Egypt and pyramid. When you listen to Egypt and pyramid, when you hear those words, you will know that is the picture C. Chúng ta nghe được hai cái từ về Egypt, Ai Cập và pyramid, kim tự tháp, chúng ta sẽ biết ngay chúng ta đang nói về cái bức hình C. Picture D, I stayed for 3 hours in Brazil and watched a football match. The keyword is Brazil and football. Chúng ta nghe được câu chuyện về Brazil, về đất nước Brazil và bộ môn trận đấu bóng đá. Picture E, I went to the year 1990 and found my grandparents. I think the year 1990 and grandparents are the two keywords. F, the dinosaurs look unfriendly, so I took a photo and came home quickly. Of course, the noun dinosaur, danh từ của những con khủng long, là từ quan trọng nhất. And any more? I think it's a photo. Chúng ta có cụm chụp hình. Rõ ràng ở đây chúng ta chỉ có nói về con khủng long là chúng ta có chụp hình thôi. Những cái bức hình khác chúng ta đâu có nói gì về chụp hình đâu. So you should pay attention to that word. G, I had lunch with Queen Victoria in London and I gave her a photo. So Queen Victoria is our keyword. Nữ hoàng Victoria. She cannot be mistaken with anyone else in the reading passage. Chúng ta sẽ không thể lẫn lộn nữ hoàng Victoria với bất cứ ai hết. I felt sick on the journey to the moon, so I left after an hour. This is a tour to the moon. Đây là một chuyến đi đến mặt trăng. So the moon should be paid attention to. And you can think the journey as a keyword too. Từ khóa journey cũng nên là một cái chuyến, cũng là một cái từ khóa chúng ta nên để ý. So we find the keywords for each story. Let's listen and rearrange them. Chúng ta lắng nghe và sắp xếp lại nè. Let's go. Unit 3, Vocabulary and Listening Exercise 5. Saturday the 4th. Today, I travelled to Egypt in 2000 BCE and visited the pyramids. They were new then. After that, I went to Rome and watched games in the Colosseum. They were violent and cruel. I really didn't like them. Sunday the 5th. I travelled 35 million years into the past to see the dinosaurs. I didn't stay there long, but I saw some scary animals. They looked very unfriendly. I wasn't crazy about them, and I was happy to get home. Tuesday the 7th. I didn't use the time machine yesterday, but this morning I went to the year 1990, and I found my grandparents. They were at a celebration for the new year. I didn't talk to them, but it was a bit strange to see them when they were young. Wednesday the 8th. I explored my town this afternoon and I saw my old school. There were a lot of people and I didn't find my friends or me. I came home early because I had basketball practice. Thursday the 9th.
Today I met a boy in Switzerland. He wanted to be a scientist, but he wasn't brilliant at maths. I helped him with his homework. He gave me a book with his name on it. It was Albert Einstein. Saturday the 11th. I didn't use the time machine yesterday because we had a history test. But this morning, I visited Brazil in 2014 and watched the Football World Cup final. It was fantastic. Sunday the 12th. I visited England 150 years ago, and I had lunch with Queen Victoria. We ate a strange pudding, and I didn't like it. I gave her a photo of my family. She was a big fan of their clothes. Monday the 13th. Today I went into the future. I travelled in a spaceship to the moon. It was a very long journey and I felt sick, so I came home early. That is the end of exercise 5. I want you to take note in your student book. Chúng ta đã hoàn thành bài tập số 5. Chúng ta ghi chú vào trong sách học sinh của mình nhé. You already know the order of the story in the reading passage. Chúng ta đã biết về thứ tự xảy ra của những cái câu chuyện ha, của những cái bức hình ở trong cái bài đọc của chúng ta rồi đó. And now it's time to talk, everybody. Prepare for exercise 6. Chúng ta chuẩn bị cho bài tập số 6 nha. Exercise 6, use it. It's time to apply your knowledge to your daily English. Chúng ta chuẩn bị ứng dụng những cái kiến thức đã được học vào cái kỹ năng tiếng Anh hàng ngày của mình nhé. Work in pairs. Chúng ta làm việc theo cặp. Describe a journey using 5 of the verbs in exercise 2. Chúng ta hãy miêu tả lại một cái chuyến hành trình và sử dụng 5 trong số những động từ ở bài tập số 2. The suggested verbs in exercise 2 are listed here so that you can easily follow. Chúng ta có thể dễ dàng theo dõi ha, thầy đã liệt kê lại những động từ ở đây. And there's already an example sentence for you. I traveled to Phú Quốc with my parents last summer. Tôi đã du lịch đến Phú Quốc với bố mẹ vào cái mùa hè năm ngoái. Ở đây chúng ta sử dụng travel vào với quá khứ đơn, traveled, ed. We stay, chúng tôi đã ở đâu đó, we stay, and once again the stay is mentioned in ed form, in past form. Động từ stay được liệt kê một lần nữa ở dạng quá khứ. I'll give you 3 minutes for this activity. Thầy sẽ cho chúng ta 3 phút. And describe a journey with your friends. And then I'll call you some of you randomly to read it out loud in front of the class. Sau đó thầy sẽ gọi một số bạn ha, chúng ta đọc lớn lên trước cả lớp nhé. Okay, your 3 minutes begins now. Have you got your answers, everybody? Okay, keep it for yourself. I'm calling you later. And now I'm giving you a suggested answer of mine. I will tell you about my journey in 2019. This is a picture of my location, of the destination of my journey. Do you know where it is? Do you know where it is? Có biết nó ở đâu không? Đây chính là cái điểm đến mà gia đình thầy đã cùng đi du lịch vào năm 2019. Some of you may realize the destination. Exactly, it's Bà Nà Hills in Đà Nẵng. Đây chính là Bà Nà Hills ở Đà Nẵng nha. I went to Da Nang with my family in 2019. The train traveled for 10 hours and we were excited. In Da Nang, we stayed at Bà Nà Hills. The mountains were high and the scenes was great. There was a French village and there were many famous restaurants which served delicious meals from Europe. We met many foreigners who were good at speaking English. It took us 3 days to explore Bà Nà Hills. It was a memorable journey for me. Yes, I told you my trip to Bà Nà Hills in Da Nang in 2019 with my family. Tôi đã đi đến Đà Nẵng cùng với gia đình vào năm 2019.
The train, chuyến xe lửa di chuyển trong 10 tiếng đồng hồ và chúng tôi đã rất là hào hứng. We were excited, chúng tôi hào hứng lắm. Ở Đà Nẵng chúng tôi ở khu du lịch Bà Nà Hills, những ngọn núi rất là cao và khung cảnh rất là tuyệt vời. Chúng ta dùng luôn cấu trúc mà chúng ta đã học ở cái bài trước, đó là there was và there were, là dùng để giới thiệu. There was, lúc đó có một cái ngôi làng kiểu Pháp, there was a French village, và cũng có rất là nhiều cái restaurants, là những nhà hàng mà phục vụ những cái món ăn rất là ngon, những bữa ăn rất ngon đến từ châu Âu. We met many foreigners. Foreigners là người nước ngoài. Chúng tôi gặp rất là nhiều người nước ngoài và những người này rất là giỏi nói tiếng Anh. Chúng tôi mất 3 ngày. It took us 3 days. Chúng tôi mất 3 ngày để mà chúng tôi khám phá ra Bà Nà Hills. Chúng tôi khám phá đầy đủ Bà Nà Hills. It was a memorable journey for me. Đây là một chuyến đi rất là đáng nhớ đối với thầy. Và thầy sử dụng những động từ đã được liệt kê ở trên. Ở đây thầy sử dụng 6 động từ. Đó là động từ explore. Nhưng mà ở đây explore đây thì không đi theo ed, giờ nó đi với to infinitive nguyên mẫu rồi ha. Chúng ta có go thành went nè. Chúng ta có travel ed nè. Chúng ta có stayed, động từ quy tắc nè. Chúng ta có meet đổi thành met nè. Và take đổi thành took. Đấy là những động từ mà thầy liệt kê trong cái bài tập của thầy. Trong cái câu chuyện mà thầy dùng để describe a journey, thầy miêu tả cái chuyến đi của thầy. So, how was your journey? Are you ready? I'm calling you randomly to read it out loud in front of the class. Are you ready? 3, 2, 1. What an interesting journey you have, and now it's time for homework. Write about events from history in your country. Chúng ta viết về những sự kiện hay lịch sử ở trong quốc gia của mình. You can choose any events you want. Learn by heart all the new words. Chúng ta học thuộc lòng tất cả những từ mới. Prepare for the next lesson, language focus. Chuẩn bị cho bài học tiếp theo về ngữ pháp past simple, affirmative, negative and questions. Câu khẳng định, câu phủ định và câu nghi vấn. Regular and irregular verbs. Chúng ta học những cái động từ quy tắc và bất quy tắc. So, that is the end of my presentation today. I hope you learn new things, and it's my pleasure to meet you today. Goodbye. If you want to improve your English, welcome to Friends series.